Chào các bạn nhé. Mình có một cái máy bơm nước ngưng của máy lạnh nha các bạn. Nó bị hư. Thì trước đây mình đã sửa cho khách rồi. Mà khách nói là cái đường ống thoát á, nó bị nghẹt. Rồi máy bơm nó bơm ngoài ha. Nó bị đây người ta ghi này. Chưa rõ cháy tủ điện hay cháy động cơ. Nhưng mà họ nói là cắm điện vào vẫn nghe tiếng nhưng mà nước không có bơm được nha các bạn. Đó. Thì ốc thì cũng đã tháo ra rồi. Đó, trước đây mình đã thay cho cái máy bơm này được khoảng 5-6 tháng rồi nha các bạn. Đây ốc này, cách tự tháo ra luôn. Rồi giờ mình sẽ cắm điện và kiểm tra coi nó như thế nào nha các bạn. Đây mình đã cắm nguồn ra, coi như không còn cái hiện tượng gì nữa nha các bạn. Rồi mình sẽ tháo hai con ốc này ra kiểm tra luôn ha. Ba con ốc nha. Như thế này, nguồn này mình đã độ cho nó rồi, motor cũng đã thay rồi, và bây giờ không có hiện tượng gì. Thì mình sẽ kiểm tra từng phần nha các bạn. Trước hết thì mình sẽ kiểm tra phần nguồn nha các bạn. Tại vì cái khách nó nói là cái motor nó cắm điện ngoài và nó không có bơm đi được á, tức là do cái đường ống nó bị nghẹt, nó không bơm đi được. Đó thì giờ mình tháo cái phần này ra ha, mình kiểm tra phần nguồn. Đó, phần nguồn thì điện 12V ha, nó sẽ ra một dây âm và dương bên này nha các bạn. Này là hai dây của motor nè. Mình tháo cái phần này ra, mình sẽ thử ở đây luôn nha các bạn. Mình sẽ thử một dây bên này ha. Đó, một dây đây và một dây đi ra công tắc, thì mình thử ngay cái phần công tắc này nha các bạn. Mình sẽ cắm điện và mình mở 20V ha. Rồi như bây giờ là nó đang cắm điện rồi, mình sẽ thử vào một dây vàng nha các bạn. Mình sẽ thử dây vàng ha. Đó, 12V này. Như vậy thì cái phần nguồn là ok nha các bạn, phần nguồn không có hư. Vậy thì phần motor hư rồi, mình sẽ thay motor thôi. Như vậy thì chỉ có hư phần motor, mình sẽ tháo phần motor này ra nha các bạn. Đó, lát nữa mình cũng lắp vào y chang vậy là được nha các bạn. Cái motor này nó rất ít khi hư nha các bạn, chỉ trừ trường hợp mình lắp đặt không có đúng á, hoặc là nó chạy mà nước nó không có thoát đi được các bạn, nó bơm ngoài ha, nó bơm ngoài thì nó sẽ cháy á. Đó, đây là phần motor. Cái motor này đã hư rồi, mình sẽ thay thế bằng cái motor khác nha các bạn. Mình sẽ tận dụng lại cái ống co này luôn nha. Ống co này còn ok, mình sẽ tận dụng lại. Mọi thứ mình tận dụng lại hết, mình bỏ phần này luôn. Đó, mình thay cái giữ lại cái jack này luôn nha các bạn. Phần motor này mình bỏ ha. Đây là cái motor mình đặt mua được này các bạn này. Mình đã xài rất là nhiều loại motor, nhưng mà mình thấy cái loại này các bạn, nó xài nó hiệu quả nhất ha. Mình đã xài mấy năm nay rồi, mình có sẽ để cái link mua và cửa hàng mua. Cái này mình mua ở Lazada mới có nha các bạn, ở Shopee có mấy shop bán gần như vậy nhưng mà xài không có được nha. Thì mình mua cái shop là Công Cụ Tốt ở Hà Nội nha các bạn. Đó, mình sẽ thay thế bằng cái đầu mình cuốn sẵn này này. Đó, chắc như thế này nha các bạn. Và mình cũng đo cái chiều dài cho nó phù hợp ha, rồi mình cắt thôi. Đó, phần nguồn mình giữ lại nha các bạn.
loại motor này các bạn, cứ mỗi một đợt là nó sẽ ra một cái kiểu mới các bạn, nó không có giống nhau hoàn toàn nha các bạn. Đó, mình giữ lại cái phần này ha, mình sẽ nối vô dây trắng với dây trắng nha các bạn. Mình xin lỗi nha các bạn. Ở đây motor này nè, thì dây trắng á, là dây là tương đương với dây âm, mình nối với dây đen ha. Mình xin lỗi các bạn. Các bạn để ý ha, dây trắng nè, khi này á, dây trắng phần trên motor ha, đây là dây âm nha các bạn, thì nối với dây đen của nguồn ha, nó hơi khác nhau tí xíu vậy các bạn. Rồi mình cũng chỉ cần đấu như vậy thôi. Dây đỏ thì tương đương với dây trắng của nguồn nha các bạn, nó hơi khác chút xíu ha. Đây, ở trên nguồn á, dây trắng là dây dương, đen là âm. Đó, còn ở motor á, thì dây trắng á, đây là dây âm, còn dây đỏ là dây dương ha. Mình sẽ để như thế này và mình cắm điện test thử mà motor nó chạy là đúng nha các bạn. Trước khi lắp vô thì mình sẽ test thử nha. Đây mình sẽ cắm điện này các bạn ha. Rồi mình sẽ mở điện nha. Rồi nó đã chạy rồi nha các bạn. Rồi ok rồi ha. Như vậy thì nguồn nó vẫn còn nha các bạn, nó chỉ hư motor thôi, thì mình thay phần motor là được nha các bạn ha. Đó, này mình cuốn băng keo lại là xong. Rồi sau khi mà đã kết nối dây xong hết rồi thì các bạn nhét ngược trở lại ha. Mình xin lỗi này, mình sẽ cho phần này vô trước nè. Đó, để cho nó vừa với cái đường kính của cái này nha các bạn. Đó. Đây các bạn căn này, căn cái ống vòi này nó vừa với cái lỗ này là được nha các bạn. Đó. Phần này thì mình sẽ cắm thẳng xuống thôi nha các bạn. Đó. Phần nguồn ha, phần nguồn thì mình kết nối vô thôi. Đúng là dây nguồn ha, là dây trắng nè với dây trắng nè, đen với dây đen, là nó đúng nha các bạn. Đó, cái phần này mình để trên cao hết nha các bạn, để cho nó không có bị ngập nước ha, nó không bị chạm chạp gì là được nha các bạn. Đó, như vậy ha, bạn ốc vô là xong. Mình sẽ đi test nha các bạn, test nước thử ha, hoặc là khỏi khỏi test cũng được. Đó, mình chỉ cần nghiêng cái mà nó chạy á là được. Đó, nó chạy rồi nha. Đó, ok rồi, mình đã sửa thành công cái máy bơm nước ngưng của máy lạnh nha các bạn. Mình chúc các bạn thành công. Nếu có điều gì thắc mắc các bạn cứ để lại phần bình luận của mình nhé. Xin chào tạm biệt các bạn.